Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của Phạm Nhân Tu Tiên, tạo hình Mộc Linh Anh đã chính thức lộ diện, nó chính là đệ nhị Nguyên Anh của Hàn Lập. Đặc biệt, nhân vật này còn gia nhập team anti Hàn Lão Ma khi nhiều lần có ý định phản chủ. Sau khi tấn công Nguyên Anh Kỳ và đi đến Nguyên Vũ Quốc Diệp Phó Gia theo lời hứa với Tân Như Âm, nam chính của chúng ta đã gặp được món chí bảo đầu tiên kể từ khi đột phá. Lúc bấy giờ, Mộc Linh Anh được Ma Đạo Ngự Linh Tông bồi dưỡng thông qua bí pháp, nó thuộc về Linh Anh thuộc tính Mộc trong ngũ hành Linh Anh. Vừa gặp Hàn Lập, con báo này đã ra oai thị uy, muốn nuốt Nguyên Anh của hắn. Kết cục là bị thanh trúc phong vân kiếm được luyện chế từ ích tà thần lôi phong ấn. Ban đầu, Hàn Lập cũng không biết tác dụng của tiểu thụ nhân này là gì. Tuy nhiên, ngay khi Mộc Linh Anh biến mất, Ngự Linh Tông đã phái đệ tử đi tìm. Từ miệng Liễu Ngọc, hắn mới biết dựa vào món trọng bảo này, tu sĩ kết đan có thể trực tiếp sở hữu tu vi Nguyên Anh Kỳ. Mặc dù tồn tại một số bất lợi, nhưng công dụng của Mộc Linh Anh đủ để khiến bất kỳ tu sĩ nào cũng đều nguyện ý trả giá. Không lâu sau, Hàn Lập thành công diệt Phó Gia. Sau khi giúp Tân Như Âm báo thủ, hắn đã nhận được bản cải tiến của Huyền Mậu Hóa Anh Đại Pháp. Đây là bộ công pháp do ma đạo tu sĩ thời thượng cổ sáng tạo ra, có thể nói là vô cùng huyền ảo. Văn tự trong đó hết sức khó hiểu, Hàn Lập phải mất nửa năm mới có thể hiểu hết sự ảo diệu trong đó. Theo ghi chép, đệ nhị Nguyên Anh sở hữu cảnh giới giống hệt bản thể, hoàn toàn có thể coi như một hóa thân bên ngoài, thậm chí lúc mấu chốt còn có thể dùng để đỡ đòn. Sau khi biết bộ công pháp này có khả năng giúp tu sĩ ngưng luyện ra đệ nhị Nguyên Anh, Hàn Lập đã liền nảy ra ý định tu luyện đệ nhị Nguyên Anh. Vậy là trải qua một khoảng thời gian tu luyện theo Huyền Mậu Hóa Anh Đại Pháp, đệ nhị Nguyên Anh của Hàn Lập rốt cuộc cũng sơ thành. Sau khi sở hữu hai Nguyên Anh, lợi ích đương nhiên là vô số. Nếu muốn tu luyện thêm một bước thành hóa thân thứ hai, chỉ cần tìm một thân thể thích hợp để Nguyên Anh đoạt xá là được. Nhưng việc này tương đối khó khăn, không phải là điều Hàn Lập lúc đó có thể làm được. Sau đó, Hàn Lập liền lợi dụng một bí pháp ly hồn thuật được ghi lại trong Huyền Âm Kinh, thi triển lên người Mộc Linh Anh, khiến thân thức của nó từng chút một suy yếu và tiêu tan. Đến ngày thân thức bản nguyên của Mộc Linh Anh đã thấp đến mức không thể thấp hơn, Hàn Lập liền dùng thân thức mạnh mẽ của mình cưỡng ép xóa đi chút linh thức cuối cùng của Mộc Linh Anh, rồi rót một phần thân thức của mình vào đó và bắt đầu đồng hóa từ từ. Tuy nhiên, đệ nhị Nguyên Anh vẫn cần một bộ công pháp riêng để tu luyện. Chính vì thế, hắn liền truyền cho nó Huyền Âm Quyết lấy được từ Huyền Cốt. Ngoài ra, Hàn Lập cũng đem Quỷ La Phiên lấy từ Âm La Tông và Huyết Ma Kiếm do sư tỷ Nam Cung Uyển trao cho, đưa hết cho đệ nhị Nguyên Anh sử dụng. Thời gian đầu, đệ nhị Nguyên Anh vẫn nằm trong sự khống chế của Hàn Lập. Tuy nhiên, khi hắn đến Đại Tấn tìm cách giải trừ phong hồn chú cho Nam Cung Uyển, trên đường đi qua Thiên Lan Thảo Nguyên, không ngờ lại bị đông đảo đột ngột nhân và Thiên Lam Thánh Nữ truy sát. Bất đắc dĩ, hắn chỉ có thể để đệ nhị Nguyên Anh và Ngân Nguyệt mỗi người dẫn dụ một cường giả để thoát thân. Sau khi Hàn Lập đã an toàn, Ngân Nguyệt tuy đã quay về nhưng cũng bị trọng thương và chìm vào giấc ngủ. Hàn Lão Ma bị đột ngột nhân truy sát nên dù phát hiện đệ nhị Nguyên Anh đã mất tích thì cũng không còn tâm trí nào để đi tìm nó nữa. Còn đệ nhị Nguyên Anh thì bị trọng thương và ở lại Mộ Lan Thảo Nguyên. Rời xa Hàn Lập một thời gian, nó dần sinh ra ý thức riêng, bắt đầu cho rằng mình không phải là cái bóng của Hàn Lập mà là một cá thể độc lập, nắm giữ toàn bộ ký ức trước kia của Hàn Lập, cảnh giới cũng tương đồng với bản thể. Vậy là không còn sự kiềm chế của Hàn Lão Ma, đệ nhị Nguyên Anh tự tìm cách tăng tiến tu vi. Hiện tại, nó chỉ có thể hấp thu ma hồn trên Quỷ La Phiên để hồi phục. Tuy nhiên, hơn 100 năm sau, nó không chỉ hồi phục mà còn đoạt xá thi quỷ mà Hàn Lập từng biến hóa, thậm chí còn muốn nuốt chửng Hàn Lập để trở thành Hàn Lão Ma. Đáng tiếc, đã bị Hàn Lập dễ dàng chế ngự. Sau đó, khi Hàn Lập tu luyện đến hóa thần sơ kỳ và thâu độ linh giới, hắn cùng Băng Phượng gặp phải bão không gian và bị tách ra. Cấm chế mà hai người hạ lên nhau phát tác, Hàn Lập chỉ có thể hòa tan cả Nguyên Anh của bản thân và đệ nhị Nguyên Anh để chống lại cấm chế, bảo toàn nhục thân. Sau này tại Thiên Uyên Thành mới luyện chế lại được đệ nhị Nguyên Anh, nhưng trong phổ bản quảng Hàn giới, đệ nhị Nguyên Anh lại bị Hàn Lập dùng làm pháo hôi để nó chịu đựng năng lượng rót vào từ Hoàng Kim Bản, khiến tu vi của lão nhị tăng vọt lên luyện hư đỉnh phong, nhưng cũng làm cho ẩn họa tâm ma tăng lên rất nhiều. Lúc bấy giờ, Hàn Lập chỉ có thể để đệ nhị Nguyên Anh ở trong trạng thái tĩnh tu một thời gian. Về sau, khi ma giới xâm lược, Hàn Lập bị phân thân của Huyết Quang Thánh Tổ và Nguyên Sắt Thánh Tổ truy sát. Bất đắc dĩ, hắn chỉ có thể để đệ nhị Nguyên Anh xui xẻo đi dẫn dụ truy binh một lần nữa. Cuối cùng, đệ nhị Nguyên Anh trực tiếp bị buộc phải tự bạo. Mặc dù sau này Hàn Lập lại phục hồi lại đệ nhị Nguyên Anh, nhưng về cơ bản nó không còn đất diễn nữa. Như vậy, trên đây là một số thông tin về Mộc Linh Anh mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.